Xin chào mừng các bạn đã đến với gia đình Xin chào mừng các bạn đã đến với gia đình Bruton và mình là Quỳnh Phương. Ôm cá nha. Ngày hôm nay mình rất là hào hứng tại vì chúng ta sẽ có một bữa thịnh soạn. Đây là món gà quay mình mua từ một siêu thị rất là nổi tiếng tại Úc. Thì gà này người ta mới vừa quay xong, vẫn còn rất là nóng. Hồi nãy mình có lỡ làm gãy một cái cánh cho nên là phần bên này nhìn nó không có được đẹp, nhưng mà không sao, miễn chúng ta ăn ngon là được rồi, đúng không? Ngoài ra thì còn có đây là bánh bao lá dứa. Mình cực kỳ thích bánh bao lá dứa tại vì mùi rất là thơm. Lá dứa mà bỏ vào chè hay là bỏ vào các món tráng miệng thì rất là tuyệt vời. Ngoài ra còn có một ít bánh mì nếu cần, và món mình rất là thích, bún tàu. Nếu như bạn nào xem video trước thì chắc chắn là đã biết mình rất là thích món bún tàu. Và không thể thiếu được whipped cream. Đây là một thứ mà chỉ có những người hơi lập dị như mình mới thích thôi. Mình sẽ xịt whipped cream này lên trên bánh bao. Mình rất là thích cái sự phối hợp giữa bánh bao và vị béo béo của kem. Và tất nhiên không thể thiếu nước được. Ok, bây giờ chúng ta bắt đầu ăn và kể chuyện thôi. Ngày hôm nay chủ đề chắc các bạn cũng đã biết, cho nên các bạn mới click vào video này, đúng không nào? Đó là một câu chuyện. Trước khi mình bắt đầu câu chuyện này, quên, mình rất là thích cái phần đùi gà cho nên mình sẽ ăn cái đùi. Cái đành. Mình rất là thích ăn phần đùi. Phần ức thì rất là tốt cho những bạn nào tập gym, nhưng mà phần ức á, đối với mình thì nó hơi khô. Mình sẽ cắt cái dây ra, tại người ta buộc cái dây, cái chân của hai con gà lại. Của con gà, hai cái chân của con gà lại. Ủa. Rồi, buộc chữ. Ok, đây là cái đùi gà, rất là thơm. Ước gì các bạn có thể ngửi được. Và mình sẽ lấy một cái bánh bao lá dứa này. Trước khi mình bắt đầu kể câu chuyện này á, thì mình muốn nói một điều như thế này. Đó là mình kể câu chuyện này ra không nhằm mục đích muốn lên án hay là bôi nhọ một cá nhân, một tập thể nào cả. Khi mà mình nhớ về câu chuyện này, thật sự là mình chỉ nghĩ đến nó giống như một kỷ niệm rất là vui. Mình nghĩ nó rất là buồn cười cho nên mình muốn chia sẻ để giống kiểu giải trí thôi, chứ mình không hề có ý muốn lên án ai cả, bởi vì chuyện này xảy ra cách đây 13 năm rồi. Cho nên là đối với mình nó cũng giống như là một chuyện xảy ra trong quá khứ, mình không có bận tâm nhiều đến nó. Cho nên là mọi người xem với phong thái là mình coi để mình giải trí thôi nhé. Đây là miếng gà đầu tiên, mình sẽ bỏ vào miệng. Cực kỳ mềm. Mình xịt whipped cream lên trên bánh bao. Không ngon, vì quá ngon. Thật sự rất ngon luôn á. Mình lấy một ít bún. Ok, câu chuyện này á diễn ra vào năm mình học tiểu học. Mình thật sự chính xác thì mình không nhớ là năm lớp mấy, nhưng mà hình như là năm lớp 3. Là mình khoảng 8 tuổi. Ngày xưa trường tiểu học của mình á có một cái sảnh rất là lớn, giống như kiểu là có rất là nhiều những cái bàn ăn. Thì giờ ăn trưa các học sinh sẽ cùng nhau ăn ở cái bàn ăn, cái chỗ ăn trưa đó. Và nhà trường rất là tốt với học sinh, cho nên đã mua một cái tivi rất là lớn và đặt ở trên cao nhất để cho tất cả học sinh có thể vừa xem tivi vừa ăn trưa, hoặc là giờ ra chơi có thể giống như là có một cái gì đó để giải trí.
Mình biết là da gà có rất là nhiều chất béo nhưng mà không có da gà thì không ngon. Lâu lâu ăn một chút không sao. Bánh bao ăn với heo quay rất ngon thì ai cũng biết rồi, nhưng mà ăn với cà quay á cũng ngon lắm, rất ngon luôn á. Thì từ ngày mà có cái tivi á, tất cả các học sinh giờ ra chơi là bu đen bu đỏ lại để cùng coi tivi. Thì nhà trường hay chiếu như phim hoạt hình nè, chiếu giống như ca nhạc, những cái bài của Xuân Mai này nọ, những cái video của Xuân Mai, thì các học sinh trong đó có mình đều là rất là thích xem. Vì ra chơi nào mình cũng mua một dĩa cơm chiên 2.000 đồng, sau đó là ngồi ở cái vị trí gọi là gần với tivi nhất có thể, tại vì nhiều học sinh chen chúc nhau quá thì mình có chỗ nào mình phải ngồi chỗ đó thôi và xem tivi. Đến một ngày nọ mình thấy là ngày hôm đó không hiểu tại sao mà các học sinh lại bu đông hơn bình thường, có nghĩa là bình thường rất là đông, nhưng mà ngày hôm đó tự nhiên là mọi người đổ dồn lại để xem tivi. Thì mình cũng nói là ủa sao hôm nay có chuyện gì lạ vậy mà tụi nó đứng ở trên bàn để mà xem tivi, rồi kiểu mà đứa này trồm lên đứa kia nữa, giống như có cái gì đó rất là hứng thú đang xảy ra, đang diễn ra. Gà quay với sốt cà chua xôi dắt. Tình yêu của mình dành cho bánh bao lá dứa là không thể nói thành lời, rất là thích luôn á. Một miếng bánh bao. Thì á, mình mới bước lại gần để xem cá. Nhìn trên màn hình á thì thấy là có một diễn viên nữ đóng vai Bạch Tuyết. Tại vì nhân vật Bạch Tuyết và Bảy Chú Lùn thì ai cũng biết hết, học sinh ở thời đó là coi phim hoạt hình của Disney là biết là Bạch Tuyết là mặc cái váy với lại cái áo màu xanh dương và có hai cái tay phồng phồng với có cái nơ đỏ. Thì mọi người nhìn vào là biết là cái diễn viên này là đóng vai Bạch Tuyết, có nghĩa là đây là bộ phim người đóng. Ok, phim Bạch Tuyết và Bảy Chú Lùn của người đóng. Thì mình rất là háo hức, tại mình rất là thích xem phim Bạch Tuyết Bảy Chú Lùn nói riêng và tất cả các phim của Disney nói chung. Tới bây giờ mình vẫn còn rất là thích. Cho nên là mình hiểu, thì ra là các học sinh bu nhau là tại vì bộ phim Bạch Tuyết Bảy Chú Lùn mà phim người đóng đàng hoàng. Nhưng mà cái bà Bạch Tuyết này bà không có bình thường. Bạch Tuyết trong phim á, người ta rất là kiểu nhí nhảnh, dễ thương, tung tăng, hồn nhiên lắm đúng không? Còn cái bà Bạch Tuyết ở trong cái bộ phim này á, bà ngồi á, tự nhiên bà đang rất là bình thường, chứ bà banh càng ra, banh mà banh rộng thiệt rộng luôn á. Bộ phim còn kỳ cục hơn nữa. Đó mới chỉ giai đoạn đầu. Bắt đầu bộ phim chiếu tới cảnh bà hoàng hậu. Ở đây chắc ai cũng biết nhân vật bà hoàng hậu đúng không? Trong phim thì ngoài Bạch Tuyết ra thì còn có bà dì ghẻ. Tại vì ba của Bạch Tuyết lấy một người vợ khác và người vợ này không có thương con riêng của chồng mình á. Kế bên là hai người hầu cao to lực lượng vạm vỡ cởi trần. Rồi thấy có gì đó nó sai sai, nhưng mà cũng chưa có sai lắm nha. Mình biết bảo là bà hoàng hậu dựa vào trang phục
Nhìn vô là biết đây là nhân vật của bà hoàng hậu. Mà cái ông cameraman á, cái ông quay phim này á, ổng rất là ngộ nha. Cái bà hoàng hậu, cái mặt người ta trang điểm lồng lộn đẹp gần chết, ổng không có quay. Ổng tưởng ổng đang quay chương trình Thế giới động vật. Ổng zoom gần lại. Ôi mẹ ơi, khi mà camera nó zoom lại gần á, bên dưới lớp váy của bà hoàng hậu cũng là vườn không nhà trống, không có một cái gì hết. Lúc đó tự nhiên cái phim tắt. Oh my god, tôi vừa xem cái gì vậy nè? Không biết ông thầy nào tắt phim đi. Học sinh la quá trời luôn. Thầy ơi, mở lại tua lại đoạn đó cho con xem đi thầy ơi. Hôm đó về nhà, mình rất là kiểu phấn khởi, khoe với mẹ liền. Thì mẹ mình nghe xong, mình kể câu chuyện là như vậy. Thì nghe tới câu chuyện có một loài chim không bao giờ bay, là mẹ mình rất là kiểu tò mò. Xong rồi hỏi là ủa, bộ nó quay cái đó nó cận lắm hả con? Dạ, quay cận lắm mẹ, để con diễn tả cho mẹ coi. Lúc đó là ở nhà mình á, là trong phòng ăn là có một cái bảng để ba mình mỗi ngày là sẽ dạy cho mình 5 từ vựng Anh văn. Cái mình nói là để con vẽ minh họa cho mẹ coi. Cái mình lấy cây bút, mình ghi lên là đây nè, để con vẽ cho mẹ coi, đây là cái tivi nè. Đó, vẽ cái hình vuông giống cái tivi. Đó, nó zoom như cái đó đó, to gần hết cái màn hình luôn. Thấy rõ từng chân lông kẻ tóc, theo đúng nghĩa bóng lẫn nghĩa đen, chân lông kẻ tóc. Mình minh họa cho mẹ mình coi là mình thấy như vậy. Cái mẹ mình không nói gì hết. Mẹ mình lặng lẽ rút điện thoại di động ra, bấm số gọi cho thầy hiệu trưởng. Mà bữa đó thầy hiệu trưởng bận máy liên tục, chắc phụ huynh gọi cháy máy luôn á, mình nghĩ như vậy á. Mà đến tối nhưng mẹ mình cũng gọi được. Mình không biết là cuộc nói chuyện diễn ra như thế nào, mẹ mình không có kể lại. Nhưng mà mẹ mình nói là mẹ mình đã báo cho thầy hiệu trưởng biết rồi, và nhà trường sẽ điều tra làm rõ. Nhưng mà lúc đó thực sự mình không suy nghĩ gì nhiều. Tới bây giờ thì mình mới biết đó là phim XXX, mà lúc đó mình không hề biết. Có nghĩa nếu như bây giờ ai hỏi mình là xem phim XXX từ năm lớp mấy, thì mình sẽ nói là từ năm cấp 1, năm lớp 3. Nhưng mà cái đó là không phải là cố tình mà là vô tình được hoặc bị xem, tùy bạn không nghĩ như thế nào. Nhưng mà cũng may là phim chỉ dừng là ở đó thôi nha. Chứ nó chưa có em đi xa quá, em đi xa anh quá, nó chưa có đi xa đến mức đó. Theo mình nghĩ á, có thể là ông thầy nào á, ông trẻ người non dạ, chắc kiểu trên đường đi làm tấp vô chợ ăn tô bún riêu, xong rồi thấy người ta bán đĩa dạo á, anh ơi mua đĩa đi anh ơi, 2.000 một đĩa, 2.000 một đĩa, mày vô mua đĩa đi anh ơi. Cái ông thấy rẻ quá, ông tấp vô mua, mà nhìn cái bìa chắc nó ghi là Bạch Tuyết vải chú lùn. Rồi ông không có kịp về nhà để ông coi lại, ông chiếu trực tiếp cho học sinh coi luôn. Hy vọng là ông thầy đó chỉ bị cảnh cáo thôi, chứ cũng đến nỗi phải đuổi việc. Nghĩ cũng thấy hơi tội, mặc dù là tội này đáng đánh đòn lắm luôn á. Đầu độc tâm hồn trẻ thơ. Mình lấy một miếng gà khác. Miếng gà này là phần, gọi là ngay cái phần hơi gần phần lườn á, thì nó nhiều mỡ hơn cái phần đùi. Ăn nhiều mỡ thì nó sẽ mềm, miếng thịt thơm mà nó béo. Đây là phần gân. Mình có một sở thích hơi kỳ lạ đó, mình rất là thích ăn cái
phần gân cứng cứng giòn giòn á, gân với sụn á. Nhiều người ta không thích cái phần đó, người ta coi như là đó là phần bỏ đi, mà đối với mình thì mình rất là thích ăn cái phần đó, ăn nó vui vui á. Bây giờ mà nhắc tới XXX thì mình hay nghĩ về một câu chuyện. Lúc mà mình còn học đại học, học y tá, ở trong trường mình có để ý một anh bạn người Úc trắng. Để ý ở đây không có nghĩa là thích, để ý có nghĩa là mình thấy ảnh nổi bật giữa đám đông á, kiểu vì rất cao nên ai cũng phải ngước nhìn. Tại vì ảnh rất là cao, cao 2 mét, mình là cao 1m7, mà đứng nếu mà đi ngang qua là ngước lên mà muốn mà trẹo cổ luôn. Ảnh rất là cao, cao 2 mét, cao một cách gọi là bất bình thường luôn, chứ nếu mà cao mà đẹp thì giống như là người mẫu thì chuyện đó không có gì đáng nói. Mà ảnh cao, mà cao bất thường á, chân tay dài ngoằng. Đã vậy á, còn để tóc dài, chắc dài hơn tóc mình á, chắc tới ngang ngực ở đây nè. Lúc nào cũng cột tóc đuôi gà, mà tóc kiểu đuôi gà thấp á, đằng sau gáy. Mình có học chung một lớp với anh này, thì hai người không có nói chuyện, nhưng mà vì học chung một cái lớp, một cái môn á, cho nên là ảnh phát biểu đồ thì mình thường vẫn nghe giọng ảnh, nhưng mà mình và ảnh thì chưa bao giờ nói chuyện với nhau hết á. Mà giọng của anh này á, nó không có giống như bình thường đó, giọng hơi mái, tông hơi cao á, giống như giọng của Thanh Duy á, giọng mỏng, rất là mỏng. Thì có một bữa mình với anh này cùng học chung một lớp khác. Cái ngày hôm đó là khoảng 3 giờ chiều, 4 giờ chiều, thì mình cũng đến lớp đó, và mình lúc nào cũng đi sớm. Mình là một người học sinh mà rất là thích đi sớm. Khi cái ngày mình đi thi á, ví dụ như thi bắt đầu lúc 8 giờ đi, là 7 giờ sáng mình có mặt ở cái điểm thi rồi. Không biết như mình bị là lúc nào cũng lo lắng, lúc nào cũng muốn là mình phải đến sớm, tại vì không đến sớm là sẽ bị cái này bị kia, bị kẹt xe. Thì anh này cũng đến sớm, mà chỉ có hai đứa ngồi ở ngoài phòng học, tại vì phải chờ cô giáo tới rồi mới mở cửa rồi mới vô lớp được. Thì chỉ có hai đứa thôi, không có ai khác hết. Thì ngồi tự kỷ không biết làm gì, thì kiểu bà Tám nói chuyện xàm xí đú gì đó, mà nói hoài mà không thấy một bóng dáng học sinh hoặc là bà cô giáo tới. Mình với anh này mới thắc mắc là ủa sao 4 giờ vô học mà 4 giờ rưỡi rồi mà vẫn chưa ai tới hết vậy? Nếu mà tới trễ thì tới trễ 5 phút thôi, mà tới trễ thì học sinh tới trễ thôi, tại sao cô giáo cũng tới trễ, đúng không? Mình sẽ gọi anh này là Tommy nhé. Thì á, Tommy mới cầm điện thoại check mail. Hai đứa mới phát hiện ra là sáng nay cái bà cô đứng lớp có gửi cho hai đứa luôn, không phải hai đứa mà là cả lớp, cái email thông báo là hôm nay bà muốn hoãn tiết học này, tại vì bà có một lý do riêng gì đó. Mà không, tại vì hai đứa mình không đứa nào đọc email buổi sáng hết.
cho nên là không biết. Còn tất cả những học sinh còn lại không hiểu lý do tại sao mà ai cũng đọc hết rồi. Thì Tommy mới rủ mình là bạn có muốn đi ăn McDonald's với mình không? Thì mình nghĩ là ok, bệnh gì cử, đúng không nào. Mình cũng chưa ăn chiều, mình và Tommy mới đi ăn McDonald's sát bên trường, chắc đi vài bước là tới, ngay đối diện. Hai đứa kêu hamburger. Mỗi lần mình ăn phí khăn giấy dễ sợ luôn á. Thói quen cứ bứt kìa nè, ăn phở cũng bứt, ăn hủ tiếu, ăn bún bò Huế, ăn gì cũng kiểu có để cái khăn giấy đó là mình cứ bứt mà tới khi nó cạn thôi á. Thói quen. Hai đứa vừa đặt cái đĩa bánh hamburger xuống bàn, nói chuyện một vài câu, Tommy mới nói với mình là bạn có muốn biết một bí mật sâu kín của tôi không? Đứa nào trong trường hợp đó mà không muốn, đúng không? Muốn thấy bà luôn. Nhưng mà mình cũng phải làm bộ, mình cũng phải kiểu giữ thể diện trước. Cái mình nói thì nếu như mà Tommy tin tưởng mình á, thì Tommy hãy kể cho mình nghe, còn không thì thôi, không sao hết. Mà tất nhiên trong lòng rất là muốn. Tommy mới nói là mình không giống như những người đàn ông bình thường. What the hell man? Ý là sao? Ý là thì Tommy mới giải thích thêm là mình có nhiễm sắc thể XXY. Tommy biết là mình không hiểu, cho nên Tommy mới giải thích thì đây là một cái hội chứng rất là hiếm gặp ở nam giới, làm cho mình có những cái hormone không có được bình thường. Hậu quả là mình sẽ bị vô sinh. Oh my god. Nhưng mà cái đó chưa sốc. Thôi mày nói, thật ra đó, tuyến ngực của mình rất là phát triển. Cho nên lúc nào Tommy cũng phải bận những cái áo rộng rộng để che đi bộ ngực phát triển hơn nam giới bình thường của bạn đó. Tommy nói ngày nào mình cũng phải mặc áo ngực hết á. Ok. Mình nhìn mặt Tommy. Ok. Trong đầu của mình đang suy nghĩ là Phương ơi bình tĩnh, đừng nhìn xuống dưới, đừng liếc xuống dưới. Ok, nam giới ngày nào cũng phải mặc áo ngực. Ok, hiểu. Mình cũng kiểu hơi ngạc nhiên, nhưng mà mình phải tỏ ra là mình bình tĩnh, nếu không là có vẻ là giống như mình làm cho bạn đó cảm giác bị xúc phạm, đúng không? Thì ra bây giờ mình mới biết tại sao bạn Tommy này lại cao vượt trội. Tại bạn nó bị dạng như là bị đột biến gen. Và mình cũng hiểu tại sao mà giọng của bạn đó lại không có giống như những người con trai bình thường khác, và để tóc dài. Thì giờ thì mình kiểu thì ra là vậy. Đây cái bánh bao thứ hai, quá ngon. Những cái này cái phao câu hả? Đúng không? Hình như cái phao câu. Ủa mà cái ok, ăn đại đi. Thì sau đó Tommy mới lấy trong điện thoại ra một tấm hình. Tommy nói với mình là
để mình cho bạn xem cái hình này. Mình mới chụp hồi hôm cuối tuần rồi. Thì mình mới nhìn vô trong hình. Wow, nhỏ nào xinh dữ vậy. Là tôi á, mỗi cuối tuần tôi có thói quen là sẽ trang điểm đẹp lồng lộn, để tóc xuống, mặc váy và đi ra đường, để cho người ta tưởng tôi là con gái chơi vậy. Ok. Ok. Thì trước này trong đầu mình có một cái suy nghĩ là vậy là Tommy là không giống những người nam bình thường. Tommy có 2 nhiễm sắc thể X và 1 nhiễm sắc thể Y. Nhưng mà lúc đó mình thật sự không hiểu là như vậy thì Tommy như là thuộc giới tính như thế nào. Tại vì Tommy thích là con gái, thích trang điểm, thích làm tóc. Cho nên mình hỏi là ủa như vậy thì Tommy thích con trai hay thích con gái? Và bây giờ thì Tommy nói với mình là Tommy là lưỡng tính, có nghĩa là Tommy thích cả trai lẫn gái. Mình thì thực sự không có một cái thành kiến nào, không hề có luôn từ trước đến nay về chuyện đồng tính hay giới tính này giới tính kia. Mình nghĩ giới tính nào cũng có người tốt và người xấu. Thực sự mình không có ý kiến gì cả. Mình nghĩ là miễn là bạn là người tốt và bạn sống như thế nào thì đó mới là điều quan trọng, đúng không? Chứ còn thuộc giới tính gì hay bạn là người ngoài hành tinh đi nữa thì điều đó cũng không quan trọng. Chắc chắn đây là cái phao câu gà. Nãy mình nhìn mình không biết tại mình ít ăn phần phao câu. Tạm nghe người ta nói phần phao câu gà rất là béo. Sau lần đó đi ăn về kiểu mình được mở mang đầu óc. Tại vì đó tới giờ mình chưa bao giờ biết về cái hội chứng này. Tức là một người đàn ông có thể có nhiễm sắc thể XXY. Cho nên chuyện này thật sự đối với mình nó cũng hơi mới lạ. Và mình không hề nghĩ là một người mới gặp mình lần đầu tiên mà họ lại đủ tin tưởng mình để chia sẻ một cái bí mật về bản thân họ như vậy. Nhưng mà Tommy là một người bạn rất dễ thương. Bạn đó rất là tốt. Cho nên mình nghĩ chuyện bạn đó mang bao nhiêu nhiễm sắc thể hay là thích con trai, thích con gái không hề quan trọng. Thì hôm nay câu chuyện của mình chỉ ngắn gọn và đơn giản như vậy thôi. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian để theo dõi. Mình sẽ tiếp tục ăn dần dần những thức ăn ở trên bàn này. Chắc chắn không ăn hết rồi tại con gà nó quá bự đi. Xin chào và hẹn gặp lại trong video lần sau nhé.